con này nó có giờ khó và nhất là hậu gì lúc chạy lầu nữa, nhất là hậu gì lúc chạy lầu chạy qua thầu tôi chẳng xử lo chọn gì là cho tao nó chạy để cô là mua khỏi của tua gì và tua là khỏi nó nữa chạy cho có trong lần giờ đàn đá do lúc có trong những sử dụng đó là lần giờ trong đó là giờ đó này thì lấy chậu gì lò chỉ để nó hiện khỏi và lấy pin bỏ khỏi hậu video lấy tua gì và tua nữa nó nè chỉ khỏi đất đơn là thì giờ khỏi lấy mỏ hay thì nên to nên to ta chỉ năng đó nhưng sau tôi sẽ cứ chụp những món sữa đá chỉ khỏi đất nó rồi lấy khi khỏi trong nó còn nó giờ họ khỏi chơi của lúc chơi lầu này cho lầu thời gian nhau nó cô là cô thả về cô giấy nó rong là sẽ đợi những shit trôi rong hàng nè là cô do về thế cô chơi về thế cô lú về khinh gồ cho nhiệt tay lầu là nó là nhau kêu nó là shit lú cơ cầm trong lấy thả chơi là rất tốt là cú giờ sinh ra cú giờ sinh ra thì mà qua thầu bé bỏ họ nói chỉ sẽ được món xía chứ sẽ được cú và một cái cứ vừa xóa kiện danh dần đồ bể tôi chẳng xử thế đấy nhỉ nên sao thì chính danh dần lấy à nửa như vậy tôi nên rong thế là bây giờ cho nên tại lầu này cho nhớ đâu lúc chạy lầu nó lỡ cô lúc chuột cho gì thế lỡ cô tu xe cơ thì gì vậy tôi nên rong chỉ nhau là tôi đi nọ nữa chỉ thầu tôi chẳng sự tôi là tôi là họ trong đó này bây giờ tôi luôn để tôi chỉ lúc họ trong chỉ lần gai và lúc phải nó lọ họ lần gai là lên nó chỉ lấy bỏ gì nhớ là họ nó chỉ gì thêm một cái tờ gì trả nó chỉ lấy cái tua gì đó khó bắt ta của thay đó này xem để là để cho nên là một xíu họ chơi lấy tua gì thì gì lúc chơi lầu là chơi lên nó xứ để mà họ một cái sân đầu xe là họ tua một tờ chữ kia đi chàng chứ tại lý xe họ mình có trong của này nó cũng mong nó chỉ giờ lúc và cái chuyện sạch tua này để cho nó ăn tới cắt to chẳng những một cái tôi vô kiến dần dần chuẩn dính mù thọ thì sẽ được tôi còn tệ nữa mong là share can go. Family supporting families against police violence, TCC for J-Base because we're always creating events whenever this happens. Follow those pages so you can show up in solidarity because we're going to show up in solidarity because what happened to Mr. Yias was absolutely wrong. He was a senior citizen in our community. He didn't deserve that and we got you guys' back. Let's have each other back. Say his name. Yes, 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 Thank you, everyone. Thank you all for being here and standing in solidarity. We have other families that have stood in solidarity. We also have a support group that the family can join. So if anybody can help them learn about it, please do. Thank you. We have Toussaint Morrison with On-Site Public Media. Doing great work, Toussaint. Can you come up? I saw you in the crowd. Man, long life. Long life. Long life. Long life. Thank you, Toussaint. Hi.
Tsam Morrison. And I want you to remember this name. His name is David Emery Linthicum. He was a white man who had resisted arrest. He had shot 2 police officers, and he was apprehended alive. He wasn't tased, and he wasn't assaulted in any way. It's incumbent upon these police officers to take people in alive. Maybe in trouble, maybe in treatment, but definitely alive. And the way that Yias was treated was less than human. Yes. The way that Yias was treated was expendable. And the way that Yias was treated was, it needs to be prosecuted. These cops need to be brought to justice. These cops need to be prosecuted. They need to be arrested. And the standard and the bar is so low to become a police officer that these two could show up and accost a man like Yias and not speak to him in a language that he understood or address him in a way as a human being. And too often we are treated as less than human beings. And for Xiyooj to be treated the way he was treated is absolutely abominable. And they need to be prosecuted. Look no further than the people around you. I went to high school with somebody that became a St. Paul police officer. And with the work Felgross does and with the work that Monique does, less than a month looking up officers who had shot and killed people, I found his name, an old high school classmate of mine, who had shot and killed a dog with Matt Severance on a no-knock warrant. All of these police officers have dirt on their hands. And everybody in this community deserves to have police officers, or deserves to have deserves to be treated like a human being. We shouldn't be out here. This shouldn't continue to happen. When Dalal Eid was murdered by the police, we showed up even before we knew his name, ethnicity, or what had happened. This city is on notice. Whether it's Hmong, Vietnamese, black, white, Latino, it doesn't matter. We show up because we are holding these people accountable, and you deserve to have law enforcement that is held accountable at the bare minimum. Yes. That is a bare minimum. If anybody killed somebody on the job, they wouldn't have that job anymore. How many killer cops are on the payroll in St. Paul? How many killer cops are on the payroll in Minneapolis? The standard is so egregiously low that these people are showing up and treating people like Yias as expendable. Yias was a human. Yias was valuable. He was loved, and maybe in trouble or maybe in treatment. He should be alive. Yes. Say his name. Yias. Say his name. Yias. Say his name. Yias. Say his name. Yias. I'll wrap up with this. I went to Wyndham Open Middle School, and we knew how it was because some of my Hmong and Vietnamese brothers would show up to school, and they treated all of us the same. We sat at the same lunch table, and we had white kids looking at us funny. So I show up with you as family, because I've been in that struggle as well, being looked at funny, being treated less than human, wondering why we're in the principal's office for no damn reason, and treated as criminals before we even open our mouths. And I saw many of my classmates be treated as less than human because they didn't speak English. Let me tell you something. There's a lot of folks out there that speak 3 languages. And some of these cops can barely speak 1. Yes. So them pulling up and treating him as less than human is absolutely unacceptable. And we have to keep showing up and keep repeating Yias' name so people understand, remember, and understand that he was a human being that deserved to be treated like one. Thank you. Neng Xiong. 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 We're going to keep that energy going. We got London with Twin Cities Community for Justice for Jamar. I had no sleep. Okay, Twin Cities Coalition Justice for Jamar. I'm a founding member. I should know the name. I had no sleep. Lyndon, you want to come on up? Thank you so much. And then, if there are any, right. Oh, absolutely. So we're just knocking out some of the organizers that are here in organizations of solidarity. And then we'll have some community, and if there's some family members that are here, we want it
to hear from you. We want to hear from the Hmong community, and we're just here to support you. So we're going to just turn the platform over, and let's hear from you. But now we hear Linda. Give her a hand. Twin Cities Coalition for Justice for Jamar. Hello, everyone. My name is Lyndon. I'm with the Twin Cities Coalition for Justice for Jamar Clark. Jamar Clark was murdered by Minneapolis police in 2015, and that was a spark that ignited the Twin Cities in protest that has never been seen in decades before then. So we want to carry on that proud legacy and protest the murder of Yias, the protest of Jamar, the protest of hundreds of others around this state who have been killed in the last 10, 20 years. You know, I often don't like to even watch those terrible videos of people being murdered. But it was just, when I think of what the Hmong community has been through before they came to Minnesota and after they came to Minnesota, and how they were betrayed by the government, even though they fought a war for the U.S., but were treated very poorly when they got here. Just to see that treatment of Yias on that film was just horrible and devastating. And those police officers should be fired, they should be prosecuted, they should be in jail right now. And my heart goes out to the community for all they have struggled for, all they have fought for. And Twin Cities Coalition for Justice for Jamar will be here for you now, and we will be here for everyone who's unjustly murdered by the police. Thank you. Thank you. Exactly right. Solidarity and love. Next, we're going to hear from Taryn Vang, who's the boyfriend was Travis Jordan, who was killed by Minneapolis police. And Taryn's been coming out just doing work and supporting the movement ever since. So, Taryn, thank you for coming out. Hello, my name is Taryn Vang. My boyfriend Travis Jordan was murdered November 9, 2018 by the Minneapolis Police Department during a mental health crisis. It's nearly identical to what happened to Yias. He was in his house. There was a barrier between him and the cops, and they kept taunting him to come out, come out. He came out with a knife, wanting to only harm himself because it was he was having a mental health crisis. They could have left him alone. He was fine and safe in his house. Instead, they kept taunting him to come out, and when he did, they shot and killed him. This is really messed up, and I'm so glad that there is so much of the Hmong community being here for Yias. I just really hope that you will all be here for all stolen lives that are taken from us, and not just for Hmong people. We want it all to be also in solidarity with like Hmong and Black lives and everyone else, to just be there for each other, because this happens to everyone, you know. So, you know, I just want the family to know that, you know, I am here for you. I'm here to support you in any way I can. Just let me know. I was going through the CUAPB website today of the stolen lives list, and you know, there are so many Hmong people on that list, and I just want us to take this time to really just honor the stolen lives. So I wrote down a few names that I could find. So can we say justice for Nzuoveng? Justice for Nzuoveng. Justice for Shuoveng. Justice for Shuoveng. Justice for Yiveng. Justice for Yiveng. Justice for Chujong. Justice for Chujong. Justice for Pumi Lee. Justice for Pumi Lee. Justice for Ki Yang. Justice for Ki Yang. Justice for Map Kong. Justice for Matt Kong. Justice for Cheshire Fong Vu. Justice for Cheshire Fong Vu. Justice for Jason Yang. Justice for Jason Yang. Justice for Fong Lee. Justice for Fong Lee. Justice for Basi Lor. Justice for Basi Lor. Justice for Tia Yang. Justice for Tia Yang. You know, I just hope that everyone realizes that it's not just Black lives that are being killed, Asian lives are being killed. Like, we all just need to stand in solidarity with each other. And, you know, I hope that this all, you know, just puts us in the right path to, like, being there for each other. Because in numbers, you know, there's just so much support, and we can really get things done. So, thank you. All lives matter!
All lives matter. Hmong life matters. Hmong life matters. Hmong life matters. Hmong life Matter. This is Snowden. He's a representative from the Hmong community. He's going to be speaking, and then here we let's move over. Is the rest of the family wanting to come up? We have the family here. Yes. Can you say your This is H-E-R-R. I'm going to speak more Chả nó pin nào hằng nữa. first. Corona, ya có cái thị xe, tổ xe. Môn nó, cái sự tôi để khai chơi nó kia. Cái kia mà nó cái, ya thông một cái mừng nó pin nhau tổ cái chuyện đó gì mà. Cái tuần nào mà vì cái mua tay mừng vì hay thì cho nó thì nó tua cái tụ cứ đi xong nó tao ta xin nâng tôi được khai chơi nó lúc ập mẹ nó. Giờ lấy bây giờ tôi thì là tôi là nó sau đó tôi xác định cho cái lú cái dọc cái chùa thế sao cái chính nhân chẳng của cho tao tôi là tao của được phải trồng mông giờ lấy phải tôi là chia là của được Yias là của trồng mông thì giờ lấy đó phải thọ của châu tôi cho là cái tin năng cha và đu lấy sau đó lúc cho công hồ số lúc đó tao ba ông cái này tên nó tiếp tục tao bé là sĩ tru tao tôi nó ít trong ít tu li nó sư nhưng mà tạm thời sẽ được lúc xe luôn chữ giờ linh đó thêm mà bé xe thì lời là thêm mà lời xe thì bé thêm li tua trong đó giờ tôi xác định cho cái lu tua và thiệt cho sẽ được hai thì bé chừng nhang mông bé lung mông để cho nên cho nó được cụ đó cụ sao các thiệt cho thì nó hay giờ luôn từ kia Quý Yias Xiong cũng phải lo. This is my Tawm, the daughter of the older daughter of Yias Xiong. Quý anh này Yias Xiong à? Cô luôn bây giờ si Xiong à? This is Xiong, Mrs. Yias Xiong, who is now the widow. Cô lúc bé cô bác số Xiong bác sĩ cô tôi mình sinh viên tôi cô Yias Xiong tôi younger sister ya tôi một yêu kia. This is Yias Xiong younger sister who coming from Michigan. Quý Yias tôi một lo tôi. This is Yias Xiong's older sister who coming from Milwaukee. Yeah, Lisa Xiong, you have to tell them to give you a song. Nia Lisa Xiong, Nia Yias Xiong, tuần sai công tác. Lúc bé hồi ya mình lên cô ya tu mùa ra. Yamili, who is the middle sister of Yias Xiong. Tiếng con nó là nè là gì là Yias Xiong ya là tu nô lần gì kia tu gì cô tao ta chỉ năng thì tiêm mà cô chỉ tao ta chỉ năng ta chỉ mà tạm lo tiền tua chỉ sai rong chỉ sửa rong tiền tua số phò tua bé tu cứ ti Yias Xiong nó tu đấy giờ lên thì tao ta chỉ năng là một điều nào là giờ lên bé cô chỉ sang cả bé lử tu lử lăng lử tu tua lên nó tia bé thì tu đâu nữa nó tao kia đâu tay lúc chờ tia tay nó tay chữ tay cháu nó thì nào tia bây giờ tin năng tia bây giờ yam không bây giờ trò nhẹ bây giờ nhau tay lúc này apa mẹ lên là nó bây giờ mua bỏ đi trả xong rồi lo bây giờ tin năng bây giờ xe nhưng muộn thì tia bây uốn năng nó chúng nó tuổi giàu sư giờ lên đó ta chỉ nói bây chỉ sang cả nó tuổi lên nó nè để lấy chúng nó bây tuổi đấy nó giờ lên đó học hiện rồi sẽ đợi và sẽ đợi cho đồ cái bây giờ nó hử ở bên này xin năng lo mấy giờ sẽ tôn đã bây tí nó giờ tí nó rồi ít khó rong hết giờ bây tụ thì Yias Xiong nó tao tao một tuổi bây sáng có cho kiến gian chẳng muốn rồi bây giờ đợi giờ có tụ sát sinh là tê cho nó thì nó là tao truyền là tê tao luôn nó có mấy chục bao mình bao ta mình chỉ theo
chỉ sai giờ thì là tôi cho ý hù tàu cho tàu là chỉ lần ba tết ra này phò cho yếu trong tuần sư cho tôi tổ bé tụi nâng gì nó nằm mò giờ lên là bé thêm tóc từ tạm bộ đi nó ở trong đầu tôi bây giờ cho nó cho ở sát đời thì cho nó là cái official lên Nelsi thì mình chung là một đồ ở bên lưng Susan Pa thế nó để đầu tiên cho tôi là bé Pa từ lên nóตัวนั้นไปที่จิตชัวร์ในตัวตัวเชียไปเฉยๆยัยตัวไปตัวตรงอีกครับคอสฮังกุคอสเลยจะไปตัวนึงแล้วมันตัวจิตๆอย่างตัวยาลินดันไม่ใช่เลยตอนจอบไปเจมัวแต่ป้อนจั่วตรงนั้นเลยไปตกเลยที่ไปมัวไปเฉยๆเชียเสียตัวก็ตัวกูตัวนึงตื่นละยังอยากไปเฉยๆยังเลยไปจากที่นั่งจำยาลินเรามาเชียร์เราที่อี现在被这种了，天只说被这种几天，那么，要领导被多领导嘛，被这多嘛老师，被这多人到容几嘛，被三个那些的他都共同被贴，只差被像这是只像中了，被叫融合的被不能养蜂哦，要领导现在都贴这个战争，是被这些搞弄这我别去，都这被共贴这个战争，带这个战争是。giờ nên tôi thọ hiện ở đâu bây giờ hắn đã phải lưu tia tại sao năm coi như một thảm mới chỉ làm kết I would like my name is Snowden. Stop the police officer. Tụ tí lầu nó bây giờ ít tụ nhớ đầu lúc chạy lầu nó thế nào chạy qua. So it got to be something more to it. Got to be something more to motive him, you know. Just call me Mr. Yang. I don't want to get photos. Just call me Mr. Yang. You can't use it unless you have your first and last name. You don't have to give me your name. Yeah, I know. Bây giờ của tôi nhớ đồng thời lúc chạy lầu nó ít bùa trâu chậu nhớ cho kiểu western nó giờ họ chơi tôi chẳng xử tàu tua cho họ nói tàu tua gì tua lợn nữa. The police was following him to the hallway. We don't see any knife that he carried. But the point is that they had no right to shoot. Right. They should shoot just a teaser. That's it. No more than that. So you don't see any knife while he's walking. No. He probably did before when I was still in my apartment. I don't know. That I do not know. Bố cho nên họ thì mấy thứ hiện tại nhất là nó cũng bỏ khó và sự chắc là thế để xem mà nửa món nửa tôm một bữa họ mỏ là thế tôm một bữa để họ mỏ cái nhau là bên món người ta help issue này bên liên nó cái lầu này của là cũng món giả đấy này một món nhau chung nó có lần đầu chưa cho của đây là của họ biết tu liên rồi cho sao mỗi sự này tao tổ chức song song sao cho lâu nè món nó trong theo để chăn cái gỗ luôn đó thì nó lùa về đây là hắn cái 55 under mua biết tu cái là của sẽ đâu của lúc sau này bây giờ tôi từ chủ kia chơi xe đầu Yias xong theo cái chơi xe đầu nữa chuyển hàng nè bây giờ cho cái tu xe khăn gạo họ video này sẽ được bỏ nó tiền nhưng chỉ tàu chỉ nhà tôi chẳng sử dụng gạt chấp họ mua giòn bộ linh là một tầng rằng tôi Yias chậu lên tới một đôi tật khá thiệt mà nó cũng dễ dàng sẽ được mất xe và ta biết một cái giàu thì sẽ được họ yếu lò từ chủ kia và cái chơi xe rồi sẽ được. So I have some coffee on the ground over here. If anyone wants warm coffee, please help yourself. We don't have the table, so I'll do your coffee. Yeah, chỉ cố để chỉ yeah này nó thu dây yang cái tụi nhóc là nó do your coffee tua nó. So we have some coffee on the ground there. So anyone want to have some warm coffee, please help yourself. Yeah, he did before he got killed.
No, I only sometimes drink beer with him. Yeah. In the summer, we had a little bit picnic outside, drink a couple of beers. That's about it. No more than a couple of beers. He's a very nice guy. No. Trở lại cái phố này, brother, ye pu nó lưu rong. Ồ là, ye chỉ chụp phố mình cả thế này bây giờ. Mình mê gì à, mê gì cái gì nhua nó hay gì vậy? Chỉ có lan trên quốc gia con đó là có cái lấy chút chỉ to đắp bỏ. Yeah, yeah. Có lan trên quốc gia. Especially nhỏ. Một chỉ to đắp bỏ nữa. Thế chứ sáng lúc trẻ nó mà đắp bỏ nó mua giò. The most thing they can do is shoot the teaser and just lock it down. And when he opened the door, we didn't see any knife either. Họ nói vắt chế trong vắt chế tàu thế đắp bỏ này tua tôi mua một chữ yên chắp pan tràn tàu lúc đó là giờ thì有幾多錢啊？ Please don't hurt him. He's drunk. Don't hurt him, please. 我就猜假装的拿，我就猜那个你好了弄的。tôi là Chinese, tôi là Asian, tôi là cái tôi là Somali. Nó tôi là chỉ là Hmong. Cái chỉ là Hmong. Nó Hmong hả? Cái chỉ là Hmong. Cái Hmong là lại mistake rồi. Cái Hmong à? Nó chỉ trắng. Đó chỉ tôi chỉ là Hmong à. Nên tôi học cà phê, phải học cà phê đó rồi. Cái gì cà phê kia là. Tôi nó chỉ trắng là gì? Tôi nó chỉ trắng là Hmong mà. Nó tôi Hmong cho nên chơi Hmong cho rồi. tu trở lại tu tilo nó cho liền nó như hai tia thọ nó bỏ tu chẳng sử tuôn nó yên chèn hai tia có cho ở phe đó tu chính giờ nó đó có tia nếu chèn cần gò là tu chẳng sử chỉ chìm lòng lên nó này Bây giờ right nữa mà tôi lấy móng tôi cắt thế rồi thì tôi lấy móng mà tôi mà giờ Somalia năng cu trong thế này cho cái tiền này do ai tiền bé mong chỉ công tệ nó bé tuột ra tới chợ America nó mong yên bé công tệ trong dù là thế này để xem mà tăng trả công tệ chính giá trả thơ tăng trả chỉ tao chỉ nhau công tệ là công tệ tăng trả chỉ nhau là sẽ đợi chỉ tao công tệ để biết chừng xẻo thế này sẽ đợi của tôi mua xóa sử rồi nè và cho mua xóa sử thông cho America tên là lợi dụng tôi mua cho xóa sử chẳng chẳng này tôi mua nè em đã nói gì lúc chơi lầu và gì nhỏ tôi tí lâu và thả luôn hả cho lấy lia nó tôi tua hơi chữ nó là tôi nó cô giấy tôi này và để nó mua tấm bằng cho đầu cái để nó mental health nữa nè mental health nó chơi giờ cho và chỉ cho mình bể là lấy thế là nhỏ giờ chơi lầu nó nè mà lên trả chết nó giờ con nó giờ khó và bé chơi vừa sợ một tờ trả kiến nhân dân dồn dĩ mù con nó giờ lo với cho cái sơ xía đầu giờ tuần chục please cái tờ trả chẳng nhớ muốn gì thế thì rồi chẳng nhớ lo cho con gì mà bé chẳng xả tàu nên cho cái ba nên giờ chỉ tàu tuần hôm nọ lượn nút là giờ ta kỳ tên nên họ trả cá tua giờ thọ tư thì bé tặng tàu chân nhung bé một tàu trả lại bé như cá trò đâu nên sẽ được tôi còn ha rồi nó chỉ bé tôi chống đi cho và một đại chế tua thế mà tôi tin lâu hả cho liên là cô giấy tôi mót xía hàng này giờ giờ hành nhà cưng gỗ cho khỏi tiền giờ chẳng cho tôi chẳng xử cưng gỗ giờ hay để chỉ giờ tôi chẳng xử là cô chim long giờ hay thế chỉ là thiết tua gì trong ta sẽ năng lại
Ồ, tụ có quân rồi nó do nữ chỉ nữa, do nữ tuần sai nữa, ok. Tụ nó do Yias tuần sai và có quân nó cũng do Yias tuần sai nữa. Và bây giờ bây chắc là một cái vô cái nhân dân đó có chỉ nữa, hai chỗ có lên đó. Bây giờ là yên đó này, ok. Chuyện này nó do Yias tuần sai, có Yias tuần sai lo lần sai. Nói tuần sai lo cái con bé hỗ trợ máy tông xiong nó là máy tông xiong nó giờ chính giờ tuần sai lo kia và bắt ta là bé cũng chỉ con nhẹ là bây giờ nhon trong trái con nhẹ thì này chuyện hơn thì tụi có qua nó là cũng giờ tụi mùa ya có giờ tụi khâu đó là giờ có giờ tụi mùa đó ya tôi chỉ bố bùa lên thôi chả thử nè, nhớ không nó hò, chỉ chuột bố bùa thế, vô chả, có vô chả. Nhưng sau chỉ xe rồi họ dây chừng hành thọ lấy chúng nó lấy chừng tua gì thế dây này bưởi dây chừng dây những chỉ xe thế nào.